bơi dưới quê chèo hoài. Hồi nhỏ là cái bằng đi học, từ hồi nhỏ là cứ bơi chèo xuồng á, 7 cây á, là từ nhà mà tới trường mất khoảng 1 tiếng đồng hồ. Không biết bơi từ lúc nào, nhỏ quăng xuống ruộng là biết bơi à. Sông nước mà ai không có xuồng thì sao đi được, giống như ở trên Sài Gòn mà đi xe. Hồi lúc trước là mỗi nhà phải có 2 chiếc, một chiếc lớn là để chở mấy cái hàng như con lúa gạo gì đó đi đi xay lúa hoặc đi chở lúa. Xuồng nhỏ hơn chở được 7-8 người không, 3-4 người thì để đi tới đi lui hoặc là đi học đó. Nhà mình á, quê em Mỏ Cày, Bến Tre. Ở nhà hồi xưa á, là mỗi người á, đều có một chiếc xuồng hết, mỗi nhà đều có một chiếc xuồng hết. Cứ tại vì nhà sát sông á, cho nên đó là mỗi mùa mà nước nổi hay gì nói chung là bình thường á, thì mình cũng có thể bơi xuồng ở trên sông. Dưới bức tranh thủy mạc nên thơ, Xuân Thị Hữu Tình ấy có khi làm ngòng người ta trùng lại. Bất giác nhìn những khóm lục bình trôi trên nước, tôi nhớ đến câu ca: đời ta như cánh bèo trôi, lên đên 8 hướng biết rồi về đâu. Đúng là có khi lòng người ta thấy mông lung, vô định, mãi tìm kiếm một bến bờ. Sự cô quạnh lại đến giữa cảnh trời chim sa cá lặn, giữa phong cảnh kiều diễm nên thơ. Đúng là tâm trạng của con người thật là khó đoán, thật là khó điều khiển. Vui ấy rồi lại buồn ấy. Lòng tôi lại ngân nga câu hát: ai cũng một thời trẻ trai, cũng thường nghĩ về đời mình. Phải đâu trong đục cũng đành, phải đâu mây nhờ rủi chịu, phải không em? Phải chăng đời người ta rồi cũng phải xõa cánh tung trời tự do như cánh cò này? Hai phương mình thẳng đứng giữa cuộc đời. Bông trắng áo xanh sao mà thiên quá, ai chè non lá giờ thành tên quá, để ai nhớ thương ngẩn ngơ mong chờ. Lúc bình trôi đến nơi phương trời về, phù sa một kiếp long đồng về miền Tây đời. Quê chị chỉ có cát, nắng và gió. Đó là miền không, thì miền Trung ở đâu nó cũng vậy, nóng. Hai cánh bên này cũng đậm, ba cái này nhạt. Đây là hoa lục bình. Cuộc đời ban tặng cho tuổi trẻ năng lượng và thời gian để con người ta có thể đi khắp mọi nơi, khám phá những vùng đất mới, để gặp gỡ, để hiểu và để yêu thương, để cảm thấy mình cần phải sống có trách nhiệm và hoài bão. Gucci nói với tôi rằng anh không có nhiều tiền, nhưng anh không thiếu quyết tâm để thực hiện ước mơ. Anh đã đi nhiều nơi, và điều quý nhất mà anh nhận được là những trải nghiệm về cuộc sống, về con người, về lịch sử, về văn hóa. Điều mà không phải ai cũng có được.
có lẽ cũng như Guilty, những bước chân của các bạn trẻ này sẽ không dừng lại sau chuyến đi này.